Mời quý vị và các bạn cùng nghe tập truyện Các Thế Giới Chưa Biết. Tập 3. Đối đầu với Chúa của Cổ Trùng. Căn phòng nhỏ vẫn im lặng, không khí như đặc lại, không ai dám cử động mạnh. Chỉ có tiếng quạt quay đều đều trên trần và hơi thở của từng người trở nên rõ hơn bao giờ hết. Ngọc ngồi đó, hai tay siết chặt vào nhau, mắt anh nhắm lại, gương mặt căng lên như đang nhìn thấy một điều gì đó rất đáng sợ. Thầy ngồi giữa phòng, lưng thẳng, ánh mắt bình tĩnh. Rồi thầy nói, giọng trầm rõ: "Tao bóc trần bộ mặt nó ra cho mày xem luôn, đó là cái gì." Ngọc khẽ chau mày. "Con không biết con nhìn có đúng không? Nó là một dạng thức rất là kinh khủng. Đưa vào đầu là con người mất kiểm soát luôn thầy ạ. Nó lúc nhúc. Trong không gian vô hình, những thứ đó hiện ra, dày đặc, chuyển động. Thầy không chần chừ. Tao bắt cái đứa tạo ra thứ đó vào mày đấy." Ngọc giật nhẹ. "Thầy đẩy cái người đang ở trong con ra hay sao ạ?" "Giết luôn, không để như thế. Bọc trái tim nó vào, cho cả thế giới nó vào bụng thầy luôn đi." Ngọc gật nhanh. "Rồi ạ." Không khí trong phòng nặng xuống. Thầy nói tiếp: "Bắt cái đứa chỉ huy lũ ấy về đây." Ngọc thở gấp. "Dạ đây ạ." Một thực thể khác xuất hiện trong tầm nhìn của anh. Thầy hỏi thẳng: "Ai sáng tạo ra chúng mày hả?" Ngọc lắng nghe rồi nói: "Họ không nói thầy ạ. Họ vẫn nhận đấy là do đấng sáng tạo, là Chúa của họ ạ." Thầy nói ngay: "Bắt Chúa của nó xuống đây." Ngọc hơi khựng lại. Người này chưa biết thầy là ai đâu ạ. "Đẩy nó ra, bắt Chúa nó xuống đây." Một khoảng lặng. Rồi Ngọc nói: "Dạ thầy xóa mã nguồn trong tim nó đi ạ." "Ừ, xóa đi." Không gian như rung lên. Một thực thể khác dần hiện ra, nặng hơn, lạnh hơn. Thầy nhìn thẳng: "Thế mày là Chúa của chúng nó à?" Ngọc nói: "Bảo đúng ạ." "Mày là đấng sáng tạo thật à?" "Bảo đúng ạ." Thầy nghiêng đầu. "Giờ tao bảo mày tạo mô hình phát triển tương lai, rút ngắn khoảng cách thời gian không gian lại, xem nó phát triển đi đâu. Mày có làm không?" Ngọc đáp: "Họ bảo không ai dám bảo họ như thế đâu ạ." Thầy nói chậm: "Mày không làm, tao đánh mày chết. Mày nghĩ sao?" Ngọc run nhẹ. "Họ đang nhận họ là Chúa của tất cả các loài cổ trùng. Bây giờ họ chỉ cần phẩy tay một cái là cả trái đất này trở thành xác thối hết ạ." Trong phòng có người khẽ rùng mình, nhưng thầy không thay đổi sắc mặt. "Bây giờ tao túm tắt, đập mặt mày xuống thanh quyền trượng. Khi nào mày đồng ý làm thì tao tha cho mày. Mày dọa thì tao cũng mặc kệ mày." "Đập thật mạnh vào." "Mạnh nữa vào."
tái tạo đi. Ngọc nói nhanh. Tái tạo được thầy ạ. Họ tan ra xong họ lại hội tụ. Thầy gật nhẹ. Bây giờ bóp của nó, đặt bông sen yêu thương vào. Rồi ạ. Nó nhè hết ra chưa? Rồi ạ. Thu hết lại, đập tiếp. Có đứa nào giúp nó không? Ngọc nói, giọng gấp. Có ạ. Người ta đang gào thét lên, kêu gọi tất cả các lực lượng. Đứa nào giúp nó thì bắt đưa vào bụng tao hết. Thế là xong. Không gian như siết lại. Thầy nói, giọng lạnh. Đã thế thì tao đập cho tan mặt mày luôn. Mày xin được dừng để làm thì thôi. Đập mạnh vào. Ngọc nói nhanh. Đang cố gắng gào thét ạ. Càng đập mạnh vào. Mày không xin thì chết với ông. Đập mạnh vào. Ngọc thở dồn dập. Mỗi lần thầy đập, họ lại đưa ra các loại cổ trùng rất là kinh khủng. Rất nhiều loại khác nhau ạ. Thầy nói ngay. Tao đè ánh sáng xuống thì cả lũ cổ trùng ấy không còn gì cả. Đè ánh sáng xuống. Ngọc gật mạnh. Dạ vâng ạ. Khi thầy đè ánh sáng thì các loại cổ trùng tan thành khói. Vào người bà này thu lại. Đập mạnh vào. Mày không làm thì chết với ông. Ngọc chợt nói. Người ta bảo thầy dừng lại đi. Họ làm ạ. Thầy nói. Đấy, tao dừng lại. Tao tái tạo lại mắt cho mày đấy. Cả tay nữa. Mày tạo mô hình phát triển tương lai đi. Làm đi. Ngọc nhíu mày. Dạ làm rồi, nhưng bị hủy diệt thầy ạ. Thầy nhìn thẳng. Mày tưởng mày là đấng sáng tạo thật à? Hả? Ngọc nói nhỏ. Họ lắc đầu ạ. Mày vừa nhận với tao, giờ mày lại nuốt lời à? Dạ không dám ạ. Thầy nói tiếp, giọng dứt khoát. Mày vừa nói mày là đấng sáng tạo mà. Không phải đâu ạ. Mày có liên quan đến người X không? Có ạ. Căn phòng lặng đi. Thầy nói chậm. Ở những chiều không gian khác, còn những ai thì mày gọi nốt đi để mà cứu. Không thì chết đấy. Gọi đi, nhanh lên. Ngọc nói. Họ bảo những ai gọi được, họ đã gọi hết rồi ạ. Những người còn lại không thể gọi được ạ. Không thể gọi được, tao cũng xử hết. Tất cả mã nguồn chúng mày không thoát được đâu. Mày không giấu được tao. Không gian như đông lại. Mày là đấng sáng tạo mà thế à? Hay mày nhận như thế rồi mày lừa tất cả, đưa vào chỗ hủy diệt? Ngọc khẽ nói. Họ gật ạ. Thầy nói. Đấy, gọi tất cả mọi người đến xem mặt nó lừa các vị đấy. Không ai trong phòng dám thở mạnh. Tội mày gây ra, ai chịu? Ngọc nói nhỏ. Họ không dám nói gì nữa, đang run cầm cập. Thầy hỏi tiếp. Tất cả những kho năng lượng mày ăn cắp để ở đâu? Chỉ cho tao.
Có chỉ ạ. Chỉ hết đi, nhanh. Rồi ạ. Không gian bắt đầu thay đổi. Những tầng năng lượng như bị lật mở. Thầy nói tiếp. Quân của mày ở các chiều không gian khác gọi hết đến đây. Dạ họ làm luôn ạ. Họ bảo họ làm hết rồi thì thầy tha cho họ ạ. Thầy nói rõ ràng. Mày không mặc cả với tao được. Mày biết tao là ai mà. Ngọc nói. Họ hứa sẽ thay đổi để chuộc lỗi. Thầy lắc đầu. Mày gốc X à? Dạ đúng ạ. Cả 1000 năm nay có bao giờ chúng mày thay đổi được đâu. Mày lừa tao cả 1000 lần rồi. Mày có nền tảng đạo đức đâu mà hứa. Ngọc nói nhỏ. Họ không dám trả lời. Mày còn giấu năng lượng ở đâu? Nói. Dạ họ biết thầy không tha nên họ không làm tiếp. Vậy cho loài sâu ăn chân mày, ăn tay mày. Ngọc run nhẹ. Vẫn đang cố chịu ạ. Cố à? Cho nó ăn tai, ăn mũi. Ngọc nói nhanh. Đau quá, họ bảo sẽ chỉ ạ. Chỉ không? Có đây ạ. Không gian lại mở ra. Những phần năng lượng bị giấu dần lộ ra. Thầy nói chậm. Bây giờ mày còn giữ cái đấy cho ai? Có còn ai nữa đâu mà giữ. Một khoảng lặng rất dài. Tịch thu hết. Tất cả những gì mày ăn cắp của các thế giới lương thiện, tao trả lại hết cho họ. Ngọc nói nhỏ. Họ chỉ cúi đầu nghe thôi ạ. Thầy tiếp tục. Giọng trầm xuống. Mày lừa cả thiên linh vũ trụ. Mày nhận mày là đấng sáng tạo, trong khi cách làm của mày dẫn trái đất này đến chỗ hủy diệt. Không gian im lặng. Mày nghĩ tao tin mày à? Ngọc không nói gì. Chỉ có hơi thở. Mày lừa tao, lừa dân tộc tao cả 1000 năm. Mày nghĩ chúng tao tin mày được à? Ngọc nói nhỏ. Họ vẫn cúi đầu. Thầy nói tiếp, chậm chậm nhưng nặng. Chưa bao giờ chúng mày tốt với chúng tao trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Không ai trong phòng dám cử động. Mày lừa được nhiều nơi, nhưng Việt Nam thì không. Một khoảng lặng. Chúng tao không mặc cả, không đàm phán, vì chúng mày không có nền tảng đạo đức. Ngọc thở nhẹ. Người ta đang xin tha. Thầy hỏi lại. Mày làm hại rồi, giờ xin tha là xong à? Không có câu trả lời. Mày còn giấu năng lượng ở đâu? Chỉ nốt đi. Họ có chỉ, nhưng một ít thôi ạ. Thầy nói. Không chỉ thì tao đánh tiếp. Không gian trở nên nặng nề. Ngọc nói tiếp. Người ta bảo hết rồi ạ. Những gì biết thì đã chỉ hết rồi. Thầy hỏi một câu cuối. Mày có nghĩ là mày vẫn đang lừa tao không? Ngọc im lặng rất lâu, rồi nói chậm. Con thấy họ quyết tâm thà chết chứ không chỉ thêm. Căn phòng chìm vào im lặng. Ai cũng hiểu một thứ gì đó vẫn đang chờ phía sau. Hết tập 3.